Xin chào quý vị, chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Hiểu Đúng về Đức Phật. Tập 5, Luân Hồi và Niết Bàn, con người đi về đâu sau khi chết? Trong tập trước, chúng ta đã khám phá vũ trụ quan trong Phật Pháp với những chu kỳ thành, trụ, hoại, không của vô số thế giới và các cảnh giới tồn tại của chúng sinh. Nhưng nếu thế giới vận hành theo những quy luật ấy, thì con người sẽ đi về đâu sau khi chết? Điều gì khiến sự sống tiếp tục nối dài qua nhiều đời nhiều kiếp? Và liệu có con đường nào để chấm dứt vòng luân hồi ấy hay không? Có lẽ không có câu hỏi nào theo con người lâu dài hơn câu hỏi về cái chết. Sau khi một người nhắm mắt xuôi tay, điều gì sẽ xảy ra? Mọi thứ kết thúc hoàn toàn hay vẫn còn một sự tiếp nối nào đó? Nếu còn, điều gì quyết định nơi mình sẽ đến? Từ hàng nghìn năm nay, mỗi nền văn hóa đều có cách lý giải riêng. Có nơi tin vào một thiên đường vĩnh cửu, có nơi nói đến địa ngục đời đời, cũng có quan điểm cho rằng cái chết là dấu chấm hết của mọi sự tồn tại. Nhưng Đức Phật không đi theo bất kỳ cách nhìn nào trong số đó. Theo lời dạy của Ngài, cái chết không phải là sự kết thúc, nhưng cũng không phải là sự chuyến đi của một linh hồn bất biến. Điều tiếp nối sau cái chết là một dòng nhân quả liên tục, được vận hành bởi nghiệp và khát ái. Chính dòng chảy ấy tạo nên điều mà Phật Pháp gọi là luân hồi. Khi nghe đến từ luân hồi, nhiều người thường hình dung rằng có một linh hồn rời khỏi thân xác này rồi bước vào một thân xác khác. Thế nhưng, đó không phải là điều Đức Phật giảng dạy. Ngài không thừa nhận sự tồn tại của một cái ta vĩnh viễn, bất biến và không thay đổi theo thời gian. Nếu quan sát kỹ, sẽ thấy ngay trong một đời người, mọi thứ đều không ngừng biến đổi. Thân thể của một đứa trẻ hoàn toàn khác với khi trưởng thành. Những suy nghĩ của ngày hôm nay cũng không giống với vài năm trước. Cảm xúc liên tục sinh rồi diệt. Từng tế bào trong cơ thể đều thay đổi. Nếu mọi thứ đều biến đổi như vậy, thì điều gì có thể được gọi là một cái ta bất biến? Đức Phật chỉ ra rằng, con người là sự kết hợp của nhiều yếu tố luôn thay đổi từng sát na. Chính vì không nhìn thấy điều ấy, nên mới sinh ra sự chấp thủ vào một bản ngã cố định. Vậy nếu không có một linh hồn trường tồn, điều gì được tái sinh? Để trả lời câu hỏi này, các bậc thầy thường đưa ra hình ảnh rất dễ hiểu. Hãy tưởng tượng một ngọn nến đang cháy. Khi dùng ngọn lửa ấy để thắp sáng cây nến thứ hai, ngọn lửa mới có phải là ngọn lửa cũ hay không? Nếu nói là một thì không hoàn toàn đúng. Nếu nói là khác hẳn thì cũng không đúng. Ngọn lửa sau được tiếp nối từ ngọn lửa trước, nhưng không phải là một thực thể cố định được chuyển từ cây nến này sang cây nến khác. Sự tái sinh cũng giống như vậy. Không có một linh hồn di chuyển từ đời này sang đời khác. Có sự tiếp nối của dòng nhân quả. Những hành động, lời nói và ý nghĩ được tạo ra trong hiện tại sẽ để lại dấu ấn. Khi thân xác chấm dứt, dòng nhân quả ấy vẫn tiếp tục vận hành và tạo nên một đời sống mới phù hợp với nghiệp đã tích lũy. Đó chính là ý nghĩa của nghiệp. Nhiều người vẫn hiểu nghiệp như một sự trừng phạt. Làm điều xấu sẽ bị báo ứng. Làm điều tốt sẽ được ban thưởng. Nhưng cách hiểu ấy vẫn còn khá đơn giản. Trong Phật Pháp, nghiệp không phải sự phán xét của một đảng quyền năng. Đó là quy luật tự nhiên của nhân và quả. Một hạt xoài không thể mọc thành cây táo. Một hạt lúa cũng không thể cho ra cây cầm. Mỗi nguyên nhân đều mang trong mình khả năng tạo ra một kết quả tương ứng. Con người cũng vậy. Mọi suy nghĩ thiện lành đều để lại dấu ấn. Mỗi lời nói đầy yêu thương đều tạo nên những hạt giống tốt đẹp. Ngay cả những ý nghĩ đầy sân hận hay tham lam cũng âm thầm tạo nên những khuynh hướng trong tâm. Theo thời gian, tất cả những hạt giống ấy sẽ chín khi đủ điều kiện. Không ai có thể gieo nhân thấy người khác, cũng không ai có thể gặt quả thấy người khác. Đó là một quy luật công bằng tuyệt đối. Đức Phật từng khẳng định rằng mọi người là chủ nhân của nghiệp mình, là người thua từ nghiệp của mình. Điều đó có nghĩa là tương lai không được quyết định bởi số phận hay sự may rủi, mà được hình thành từ chính những gì mọi người đang tạo ra trong hiện tại. Điều này cũng giải thích vì sao có người sinh ra trong điều kiện thuận lợi, trong khi người khác lại phải đối diện với vô vàn khó khăn. Đức Phật không nhìn những khác biệt ấy như sự thiên vị của cuộc đời.
Theo Ngài, đó là kết quả của rất nhiều nhân duyên đã được tạo dựng từ trước, trong đó có cả những nghiệp từ các đời sống trước đây. Tuy nhiên, điều đó không có nghĩa mọi thứ đã được an bài. Nếu tất cả đều cố định thì sự tu tập sẽ không còn ý nghĩa. Nghiệp quá khứ tạo nên hoàn cảnh hiện tại. Nhưng chính cách mọi người sống trong hiện tại lại tiếp tục tạo nên tương lai. Điều đó cũng giống như một người đang cầm trong tay những quân bài đã được chia sẵn. Không thể thay đổi những quân bài ấy, nhưng hoàn toàn có thể quyết định cách chơi. Người biết sống bằng trí tuệ và từ bi vẫn có thể chuyển hóa cuộc đời mình, dù xuất phát điểm không thuận lợi. Đó là điểm rất nhân văn trong lời dạy của Đức Phật. Ngài không khuyến khích con người đổ lỗi cho quá khứ, cũng không bảo ai cam chịu số phận. Điều Ngài chỉ ra là sức mạnh của hiện tại. Chính hiện tại là nơi những hạt giống mới được gieo xuống, và chính hiện tại là nơi tương lai bắt đầu được hình thành. Thế nhưng, dù sinh vào cảnh giới tốt đẹp đến đâu, theo Đức Phật, đó vẫn chưa phải là mục tiêu cuối cùng. Một đời sống hạnh phúc vẫn chịu sự chi phối của vô thường. Tuổi trẻ rồi sẽ già đi, sức khỏe rồi cũng suy giảm. Những người yêu thương vẫn sẽ có ngày chia xa. Ngay cả khi tái sinh vào những cảnh giới an vui hơn, đến lúc phước báu cơn giận, chúng sinh vẫn tiếp tục quay lại vòng sinh tử. Đó là lý do Đức Phật không xem việc tái sinh vào một nơi tốt đẹp là cứu cánh. Điều Ngài hướng đến là sự chấm dứt hoàn toàn vòng luân hồi. Trạng thái ấy được gọi là Niết Bàn. Trong nhiều thế kỷ, Niết Bàn thường bị hiểu lầm như một thiên đường. Có người tưởng đó là một nơi chôn. Có người nghĩ đó là một thế giới đầy hạnh phúc sau khi chết. Nhưng Đức Phật chưa bao giờ mô tả Niết Bàn theo cách như vậy. Niết Bàn không phải là một địa điểm. Đó là trạng thái tâm hoàn toàn giải thoát khỏi tham ái, sân hận và si mê. Khi những nguyên nhân tạo nên luân hồi đã chấm dứt, vòng sinh tử cũng không còn tiếp diễn. Điều quan trọng là Niết Bàn không phải điều chỉ đạt được sau khi chết. Ngay trong đời sống này, khi một người từng bước buông bỏ tham muốn, không còn bị thù hận chi phối và nhìn mọi sự vật bằng trí tuệ, họ đã bắt đầu cảm nhận sự bình an mà Đức Phật chỉ dạy. Đó không phải niềm vui đến từ việc sở hữu nhiều hơn. Cũng không phải cảm giác thỏa mãn khi đạt được điều mình mong muốn. Đó là sự nhẹ nhàng khi không còn bị ràng buộc bởi những điều vốn luôn thay đổi. Có người từng hỏi Đức Phật rằng Niết Bàn có hạnh phúc không? Ngài không trả lời bằng những lời mô tả dài dòng. Bởi mỗi ngôn từ đều chỉ có thể diễn tả những trải nghiệm thuộc thế giới của sinh diệt. Còn Niết Bàn vượt ngoài mọi sự so sánh. Điều duy nhất Đức Phật khẳng định là nơi nào không còn tham, sân và si, nơi đó không còn khổ đau. Đó chính là mục tiêu cuối cùng của toàn bộ con đường tu tập. Nhìn lại toàn bộ lời dạy của Đức Phật, có thể thấy Ngài không khiến con người sợ hãi luân hồi. Ngược lại, Ngài giúp mọi người hiểu rõ cơ chế vận hành của nó. Khi hiểu nguyên nhân, con người biết cách chuyển hóa nguyên nhân. Khi hiểu vì sao khổ đau xuất hiện, con người cũng biết con đường để chấm dứt khổ đau. Đó là điểm cốt lõi của Phật Pháp, không phải để giải thích điều gì xảy ra sau cái chết chỉ nhằm thỏa mãn sự tò mò, mà để mọi người biết cách sống đúng trong hiện tại. Bởi tương lai luôn được tạo nên từ từng ý nghĩ, từng lời nói và từng hành động của hôm nay. Và khi đã hiểu về luân hồi cùng mục tiêu tối hậu là Niết Bàn, sẽ xuất hiện một câu hỏi rất tự nhiên. Nếu ai cũng có thể đạt đến sự giải thoát, vậy điều gì khiến một vị Phật trở nên đặc biệt? Điều gì làm nên một bậc chánh đẳng giác khác với những bậc thánh đã giác ngộ? Đó sẽ là nội dung của tập tiếp theo. Điều gì làm nên một vị Phật? Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.